You write the amount, tomorrow I come to sign. She cannot sign. Là cô kêu thôi, bà viết cô đi rồi tôi cố gắng tôi ký, chứ tôi cũng quá đuối rồi. I tell you, I was like, oh my God. Và khi mà ông nhìn thấy cảnh đó kêu, Have any of you seen this kind of or done it for yourself? Have cô anybody thấy do người this? ta bắn laser cho trực tiếp cho Oh man, in Los Angeles, they are like this level. I mean like. Tức là ở Los Angeles đó, những người làm đẹp là họ chịu làm những thứ kệ cỡ đó luôn đó. We do have face demonstration. Nhưng mà tới phiên Alan làm rửa mặt nhẹ nhàng, ok, không đau, không ngứa, mặt láng láng, đẹp đẹp, căng căng, đầu tăng trưởng. Today, I'm going to prepare your team for the direct result. Tức là hôm nay là Alan Nagao sẽ chuẩn bị cho đội nhóm của bạn một sự thành công vượt trội. What happened during COVID is we were online. Trong suốt những năm Covid đó, thì chúng ta chuyển về online. We know what to do. Chúng ta biết mình làm gì. Only one thing. Online. There's no other choice. Tại giờ thời điểm đó mình đâu còn lựa chọn khác, chỉ biết online thôi. Even my teams in Latin America succeed. Even no one want to put credit card online. No choice. Everybody put credit card online. Và kể cả cái đội nhóm châu Mỹ Latin của ông cũng rất là thành công trong khoảng Covid, vì trước đó thì họ ngại bỏ cái thẻ tín dụng lên online, bây giờ đâu lựa chọn nào khác đâu, mua online hoặc thanh toán online thôi. Yes, you guys have to do this as well, right? Đúng rồi, thì ở thời điểm đó dù bạn muốn không muốn thì thật ra chúng ta, những người ngồi trong cái phòng này cũng phải mua online, phải thanh toán online, không còn lựa chọn khác, đúng không? Yes. Yes or no? Yes. Yes or no? Yes. But now, we don't know if we're online or offline. Nhưng mà khốn khổ là giờ bắt đầu mình phân vân là giờ offline nữa hay online. Some of your team very confused. Yes or no? Yes. Một vài người trong nhóm mình cũng This phân vân. event I do online. This event I do offline. This one I don't know which one I do. Maybe I do Rồi online. ok, có thể là cái sự kiện này thì tôi làm online, cái việc này tôi làm offline, rồi giờ cái cuối cùng cái này thì hên xui biết làm on hay off ta. When you confused, you do nothing. Và nhớ câu này các bạn nha, bất kỳ khi nào bạn bối rối bạn sẽ không làm gì cả. Dean always say to me, Alan, the distributor cannot see the path, they don't walk. Anh Dean luôn nói với Alan câu này là nếu như một nhà phân phối họ không thấy con đường đi thì họ sẽ không bước. Maybe you were wondering why my team not as fast as before. Có thể bạn sẽ hỏi mình là ủa tại sao nhóm mình đã từng rất là nhanh gọn lẹ làm việc kinh doanh hiệu quả mà tại sao giờ lại chậm chạp như vậy, không nhanh đi trước nữa? Because they're confused. Tại vì họ đang bối rối. That's why I wanted to spend this day with you. Đó là lý do tại sao mà ông muốn dành cái ngày hôm nay cùng với bạn. To clear the path. Là để làm rõ ràng đường đi. Okay, your job today. Nhiệm vụ của bạn ngày hôm nay prepare your team. Là chuẩn bị những người của mình ấy, người trong đội nhóm của bạn. What are their questions? Họ có câu hỏi gì trong đầu? What must they learn? Cái điều gì họ bắt buộc phải học, không phải cần học, bắt buộc before they enter the room. Trước khi họ vào cái phòng học này thì bạn phải chuẩn bị điều đó. This is always your job. Always. Cái việc này là luôn luôn là công việc của bạn. Every event you go to. Mọi sự kiện. What do you want to learn? Mọi sự kiện dù lớn hay nhỏ, khi đội nhóm của bạn hay là chính bạn đến đó, I don't like to answer that question. I say, what must you learn? Nhớ các bạn, nếu mà với cá nhân ông thì ông không thích là cái muốn học điều gì mà phải học điều gì, phải. And if you don't know what you must learn, imagine your team. Và hãy hình dung đi, nếu cá nhân chính bạn luôn cũng không biết là bạn phải học điều gì thì đội nhóm bạn sao? You know, I fly over 40 hours to get here. Cá nhân Alan cần phải bay hơn 40 tiếng để tới đây. Chile is at the south of the South America. Chile là một cái đất nước ở miền nam của phía nam của Nam Mỹ, miền nam của Nam Mỹ. Just to get up to the top, like Canada, take more than 20 hours. Và bay từ phía nam của Nam Mỹ bay ngược về Canada là khoảng 20 tiếng. And then pick up roles and fly to Vietnam. First fly to Korea from first fly to Vancouver to Korea. Yes.
to Vietnam is like more than 25 hours. Tức là bay về Canada để đón tình yêu của ổng là cô Rose á, rồi xong từ đó bay qua đón một tình yêu khác là Trung Yêu ở Hàn Quốc á, rồi xong bay về Việt Nam là hơn thêm 20 mấy tiếng nữa. It means 45 hours in the plane. Tức là trung bình khoảng 45 tiếng luôn á trên máy bay á. You know how much that ticket is? Và các bạn biết là tiền vé bay nhiêu tiền không? Thousands and thousands and thousands of dollars. Ngàn đô, mấy ngàn đô luôn. I come all the way. Đi suốt một đoạn đường dài vậy đó. And your team members come in like this. Và cái thành viên nhóm của bạn thì lờ đờ lững đững cặp Their mouth open. miệng thì mở rộng ra, chờ nuốt lại sao? They're playing on the telephone. Rồi xong ngồi đó bấm điện thoại. Rồi xong rồi ngáp luôn. Đó, nuốt vô, đã quá, cháy luôn. Yes or no? Yes or no? Đúng không? Yes, you see them, right? Đúng không? Yeah. Bạn có thấy những bạn vậy không? Nó tập trung giống vậy không? Người đại biểu giống vậy không? Yesterday I was having Có, lunch. có. Yesterday I was having lunch. Vừa qua, I almost killed some of the team members right there on the spot. vừa qua là tôi được chân với Lam chắc đi ăn với mấy người trong nhóm của tôi Lam trên có mấy người họ đợi đẫn như vậy, tôi muốn giết mấy người trong nhóm đó. Right? Just on the spot, I almost killed them right there. Tôi không định là tôi lụm họ luôn tại chỗ rồi. I think they don't even understand. They don't even understand what we go through just to come here. Là họ không có cảm nhận được, họ không hiểu được luôn là chúng tôi đã bỏ ra những gì để đến đây cùng với họ. They have private time with me, with Chuck Hill, with you, and they sit there like. Họ không hiểu được là họ có một cái cơ hội rất là đặc biệt được ngồi riêng với Alan, được ngồi riêng với Trương Nghiêu, nhưng mà họ ngồi đó rất là đờ đẫn. I almost killed them just from their body posture. Tức là tôi là muốn lụm họ luôn á. Chỉ với chuyện là cái cách họ ngồi thôi là tôi muốn lụm họ rồi. We had lunch, they look like this. Họ ngồi ăn trưa mà vai họ cụp xuống, người ủ rũ. I go, you met Chuck Hill before? Và ông có hỏi là, ủa anh có gặp Trung Yêu trước đây không? You know how you're supposed to sit down? Và anh có biết cách ngồi sao không? Like this. Ngồi đó ưỡn lên, có gì ưỡn đấy đó. Yeah, I was like, are you kidding me? Man, Bạn giỡn với tôi hả? Sao vậy? Trời ơi! I'm sorry, Chan, if I was a little mean to them, but I was like kind of upset at that point already. You don't need to sorry. Ông Lan có xin lỗi cho anh nếu mà có đụng chạm gì nhưng mà kệ đụng thôi. You know, they're not ready.